Rồi chào bạn. Hôm nay tiếp tục quay một cái clip là về trò chơi các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một chiếc máy bay về bằng lá dừa các bạn. Máy bay bằng lá dừa. Thì phía trước nó là có một cái chong trống cũng bằng lá dừa luôn. Rồi bây giờ mình sẽ đi chặt cây sậy các bạn. Chặt cây sậy với lá dừa để làm các bạn. Rồi tiến hành đi các bạn. Invincible.